Máy hút nước tự động Auto Water mang đến những trải nghiệm tiện lợi cho người dùng. Chỉ cần nhấn nút, nước sẽ tự động chạy xuống ly của bạn, nhanh chóng hơn bao giờ hết. Lắp đặt đơn giản, chỉ cần gắn ống nước được trang bị sẵn vào máy và bình nước là hoàn tất. Làm bằng chất liệu nhựa ABS chống mài mòn, vòi nước làm bằng thép không rỉ 304, kèm theo đó là một ống dẫn nước làm bằng silicon không mùi. Chế độ đặt sẵn lượng nước muốn lấy là thiết kế mới nhất của dòng sản phẩm này. Dễ dàng xoay 360 độ lấy nước từ mọi phía, với hai mức nước tùy chỉnh phù hợp đựng trong cả bình và chai thông thường. Thiết kế nhỏ gọn và di động nên phù hợp sử dụng ở mọi không gian trong nhà hoặc là những chuyến đi picnic, dã ngoại. Một lần sạc pin đầy có thể sử dụng liên tục trong vòng 30 ngày, cắm sạc trực tiếp hoặc sạc bằng pin dự phòng. Quá tuyệt vời cho một sản phẩm thông minh như thế, để lại số điện thoại để nhận ngay ưu đãi giảm 40%.